Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức kỳ thứ 92 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, để có được một đứa con chào đời, người phụ nữ không những phải trải qua 9 tháng 10 ngày mang nặng đẻ đau, mà sau khi sinh, người mẹ thường gặp phải tình trạng tắc tia sữa gây đau đớn ở bầu ngực. Nếu không được xử trí kịp thời và đúng cách, có thể gây ra các biến chứng nguy hiểm như áp xe vú, nhiễm trùng toàn thân, ảnh hưởng trầm trọng đến sức khỏe của mẹ và sự tiết sữa của bầu ngực, có nguy cơ không còn sữa cho bé bú. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời quý vị tìm hiểu căn bệnh áp xe vú ở phụ nữ nuôi con bú qua sự trình bày của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Mời các bạn cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu, trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, chúng ta sẽ cùng nhau bàn về một căn bệnh thường gặp ở phụ nữ, đó là căn bệnh áp xe vú. Trước tiên chúng ta định nghĩa áp xe vú là gì? Áp xe vú là một cái dạng nhiễm trùng vú do vi khuẩn gây ra với các cái triệu chứng sưng nóng đỏ đau ở tuyến vú, có thể nổi hạch ở các cái vùng lân cận, và nó chiếm khoảng 10 đến 30% các cái trường hợp áp xe vú thường xảy ra ở đối tượng phụ nữ sau khi sanh và đang cho con bú. Nguyên nhân là do cái ống tuyến sữa nó bị tắc nghẽn, hoặc là do vi khuẩn nó xâm nhập từ ngoài vào qua các cái vết nứt ở núm vú, hoặc là các cái tổn thương từ ngoài da. Ngoài phụ nữ sau sanh thì áp xe vú cũng có thể xảy ra ở chị em bị thừa cân, những cái người có ngực lớn, hoặc là những cái người chăm sóc vệ sinh cá nhân không được tốt. Trong cái trường hợp hiếm gặp thì viêm vú và áp xe vú cũng có thể được xem là một cái dấu hiệu của bệnh ung thư. Tuy nhiên, áp xe vú phổ biến nhất vẫn là do nhiễm trùng. Còn một loại áp xe vú đặc biệt nữa có thể gặp ở phụ nữ mà không có phải do cho con bú, đó là áp xe dưới quầng vú. Và đúng như tên gọi của nó thì đây là một cái khối nhiễm trùng, và thường là chỉ có gặp ở như cái quầng vú, cái vùng da thâm ở chung quanh cái núm vú. Thì như quý vị đã biết ở trên màn hình quý vị, đây là một cái tuyến vú và đang là bị trong cái thời gian viêm tấy lên khi mà nó có cái tình trạng nhiễm trùng, hoặc là tình trạng tắc những cái ống tuyến sữa. Thì trên màn hình quý vị, đây là một cái tuyến vú đang là trong cái giai đoạn viêm tấy, sưng, nóng, đỏ và rất là đau. Chúng ta đi tìm hiểu coi nguyên nhân tại sao mà nó gây ra cái hiện tượng áp xe vú. Thì nó có hai cái nhóm nguyên nhân chính. Một là do cái tắc nghẽn cái tuyến sữa, hai nữa là do vi khuẩn. Thì tắc nghẽn ống tuyến sữa thường là do khi mà các cái bà mẹ cho em bé bú không hết sữa, thì nó gây ra những cái tình trạng lắng đọng cái sữa dư thừa còn ở trong cái bầu sữa, và cứ như vậy thì nó tích lũy lại và nó gây tắc nghẽn những cái ống tuyến sữa, nó làm cho viêm tấy, sưng nóng, đỏ đau lên, và nếu mà không có giải thoát được cái sữa đó thì nó gây ra cái tình trạng áp xe. Cái nguyên nhân thứ hai là do vi khuẩn. Thì do vi khuẩn thường là do Staphylococcus aureus là cái tụ cầu vàng, và cái loại liên cầu Streptococcus cũng được xác định là những cái nguyên nhân thường gặp nhất gây nên cái bệnh áp xe vú. Ngoài ra thì vi khuẩn kỵ khí cũng thường gặp, và cái nguyên nhân mà tắc nghẽn ống dẫn cái tuyến sữa đó ở núm vú do những cái sẹo cũ trước đây khi mà người phụ nữ chưa mang thai thì cũng gây nên cái tình trạng viêm nhiễm như thế này, và nó có thể dẫn tới áp xe vú. Những cái yếu tố mà nó làm tăng cái nguy cơ gây áp xe vú lên đó, thì thứ nhất là mẹ cho con bú không đúng cách, cũng làm cho cái tình trạng viêm nhiễm xảy ra. Lấy ví dụ như là cho bé bú mỗi bên một ít, và cái lượng sữa nó còn dư lại, nó đọng lại ở hai bên, thì cũng gây ra cái tình trạng ứ đọng lại, và những cái vón sữa đó nó sẽ làm tắc nghẽn và nó gây ra viêm nhiễm. Và cái viêm nhiễm đó không được xử lý đúng cách, không được khai thông những cái tuyến ống cho nó lưu thông sữa ra ngoài hết, thì nó cũng có thể gây viêm và gây áp xe. Hoặc là cho con bú không có đủ cái số lần, rồi cũng như cái số lượng và cái thời gian kéo dài, thì nó gây ra cái hiện tượng tích lũy sữa lại.
Lấy ví dụ như là các cái mẹ bỉm sữa mà phải để con ở nhà rồi phải đi làm, thì cái thời gian mà có khi từ sáng tới trưa mới về cho con bú được, thì những cái trường hợp như vậy nó cũng làm cho tắc nghẽn cái tuyến sữa lại và nó gây lên cái hiện tượng áp xe. Hoặc là những cái người phụ nữ mặc áo ngực chật quá, nó cũng gây cản trở cái sự lưu thông của cái tuyến sữa. Hoặc là cái đầu ti nó bị chảy xước, giống như là những cái hiện tượng nứt cổ gà chẳng hạn, nó làm cho vi trùng xâm nhập vào thì cũng gây đến cái tình trạng viêm tuyến vú và có thể dẫn đến áp xe vú. Vậy thì tóm lại đó, áp xe tuyến vú nó có hai nguyên nhân chính. Thứ nhất là do tắc tia sữa và thứ hai là do tình trạng nhiễm trùng. Đó là hai cái nguyên nhân cơ bản nhất gây nên cái hiện tượng viêm, và nếu không được giải quyết cái vấn đề viêm nhiễm một cách triệt để thì nó dễ dẫn tới cái tình trạng áp xe tuyến vú. Ngoài ra còn có những cái trường hợp mà sau khi sinh á, thì bà mẹ mà không có day đều hai cái bầu sữa để cho nó thông cái tuyến sữa đó, cũng như là không có vắt bỏ hết cái sữa thừa sau mỗi lần mà bé bú, thì nó tích lũy lại. Và như các bạn biết là sữa là một cái môi trường rất là giàu dinh dưỡng, cho nên là nếu mà nó tắc nghẽn lại, nó không có được lưu thông, thì cũng là một cái môi trường rất là thuận lợi cho vi khuẩn phát triển và gây viêm nhiễm, dẫn tới áp xe tuyến vú. Như vậy thì cái triệu chứng của tuyến vú đó là viêm nhiễm tuyến vú thì nó có hai giai đoạn. Thứ nhất là cái giai đoạn viêm và cái giai đoạn áp xe. Thì ở cái giai đoạn viêm nhiễm thì chủ yếu là cái người phụ nữ chỉ thấy ngực mình nó hơi tức nhẹ, nó hơi nóng cái vùng da bên ngoài lên, và có thể là nó hơi có cái màu đỏ ở chung quanh cái nơi mà ngực bị viêm tắc do tuyến sữa nó không lưu thông được. Thì nếu mà tình trạng đó nó cứ còn tiếp diễn và cái tuyến sữa nó vẫn không có lưu thông ra ngoài được, thì nó có thể là nhiễm trùng. Và lúc này thì người phụ nữ cảm thấy là sốt cao, mệt mỏi, đau đầu, mất ngủ và đau cái vùng ngực, đau cái vùng vú mà ở cái bên mà nào mà nó tắc nghẽn đó, nó viêm nhiễm thì cảm thấy rất là tức, rất là đau. Có khi cử động cái cánh tay, cử động vai cũng đau, hoặc là cho con bú cũng rất là đau. Và người phụ nữ sợ không có dám cho con bú thì lại càng làm cho cái tình trạng ứ động nó tăng lên, và cái tình trạng viêm nhiễm nó lại tiến triển theo cái chiều hướng xấu đi. Cái cảm giác đau á, nó đau tức sâu ở bên trong tuyến vú, và nó đau tăng lên khi mà nó hình thành cái ổ áp xe. Có sưng thì có thể là sưng một bên ngực hoặc là hai bên, tùy theo cái ngực nó bên nào nó có bị cái tình trạng tắc nghẽn hoặc là bị cái tình trạng nhiễm trùng, thì bên đó nó sẽ có những cái tình trạng sưng, nóng, đỏ, đau lên. Thì đó là cái giai đoạn viêm. Qua cái giai đoạn tạo áp xe thì nếu mà cái tình trạng viêm nhiễm nó tiếp tục, nó không có giảm đi, và cái sữa nó tiết ra nó vẫn cứ ứ động lại đó, nó không thoát ra ngoài được, thì nó sẽ đưa đến cái tình trạng hóa mủ và nó thành cái ổ áp xe ở trong đó. Thì cái bên da ngực mà bị áp xe nó căng bóng lên, nó phù nề lên, nó tím lại. Và cũng có thể là nếu mà cái ổ áp xe nó nằm ở gần da quá thì chúng ta có thể thấy được cái lớp mủ trắng ở bên dưới. Rồi cái đầu ti có thể là nó chảy sữa ra lẫn với lại cả mủ nữa. Và cái tình trạng đó nó kéo dài thì nó có thể xuất hiện cái triệu chứng nhiễm trùng, nhiễm độc, và người bệnh cảm thấy là sốt cao, rét run, môi khô, lưỡi bẩn, người gầy sút đi. Đó là cái tình trạng nhiễm trùng toàn thân rất là nguy hiểm, có khi là nguy hiểm đến cả tính mạng. Thì đó là những cái triệu chứng của một cái áp xe vú. Thì nó gồm có hai triệu chứng chính là cái giai đoạn viêm nhiễm và cái giai đoạn hình thành ổ áp xe. Thì cái biến chứng của nó như thế nào? Áp xe vú là một cái bệnh rất là nguy hiểm. Ở cái giai đoạn đầu thì bệnh có thể khiến cơ thể của chị em cảm thấy mệt mỏi, đau nhức một ít thôi. Nhưng mà khi mà bệnh đã chuyển sang cái giai đoạn nặng hơn và tạo thành ổ áp xe rồi đó,
thì toàn thân cái người bệnh sẽ phải chịu những cái tổn thương rất là nặng nề. Da tại cái vùng áp xe đó thì sưng phù lên, và toàn thân thì sốt cao, có những cái triệu chứng nhiễm trùng, nhiễm độc. Nếu mà phát hiện sớm thì đa số là nó sẽ được giải quyết khi mà chúng ta can thiệp kịp thời bằng các cái biện pháp như là hút sữa ra, thông tắc cái tia sữa, cũng như là dùng kháng sinh, thì nó sẽ được giải quyết rất là mau chóng. Còn ngược lại, nếu mà để cái tình trạng nó kéo dài thì ngoài cái nó gây ra ổ áp xe thì nó còn mất cái chức năng tiết sữa đi. Thì cái áp xe vú thường gặp ở phụ nữ đang là trong cái quá trình cho con bú. Nếu mà cái ổ áp xe nó lớn lên và có khi là nó tự vỡ ra thì nó sẽ gây hoại tử, và cái khả năng tiết sữa của cái ngực bên đó nó sẽ mất cái khả năng tiết sữa. Rồi như phần trên tôi đã nói, cái biến chứng nữa là cái biến chứng rất nặng nề, đó là nhiễm trùng, nhiễm độc toàn thân. Cái biến chứng thứ ba là hoại tử vú. Thì như các bạn thấy đó là ở trên màn hình các bạn thấy những cái hoại tử như thế này, nó tạo thành một cái lỗ giò rất là sâu, và những cái lúc này thì bác sĩ phải dùng cắt lọc những cái tổn thương này, và nó sẽ gây lại cái hậu quả rất là nặng nề ở cái ngực của người phụ nữ. Cái hoại tử này thì là một cái biến chứng cực kỳ nguy hiểm, và thường là nó xảy ra khi mà cái ổ áp xe nó nặng rồi và không được can thiệp kịp thời. Thì lúc này cái người phụ nữ sẽ phải đối mặt với lại những cái nguy cơ rất là cao, từ cái nhiễm trùng, nhiễm độc, rồi biến dạng cái thành ngực của người phụ nữ và mất cái khả năng tiết sữa. Cái biến chứng thứ tư là viêm xơ tuyến vú mãn tính. Thì khi mà cái ổ áp xe mà nó hình thành như vậy và không được điều trị triệt để thì nó sẽ gây ra tình trạng viêm nhiễm mãn tính, hoặc là nó tổn thương quá rộng như thế này thì nó sẽ gây biến dạng cái ngực của người phụ nữ, và nó làm mất cái chức năng nuôi con. Thì quý vị cũng nên lưu ý là cái áp xe vú này thì nó cũng có thể nhầm lẫn với lại các cái bệnh lý khác, chẳng hạn như là ung thư vú chẳng hạn. Do đó khi mà có các cái biểu hiện bất thường tại vú thì chị em chúng ta nên cần đi khám sớm để chẩn đoán kịp thời và khắc phục những cái hậu quả nếu mà nó diễn tiến một cách nặng nề hơn. Thì cái phương pháp điều trị của cái áp xe vú này như thế nào? Thì cái giai đoạn đầu đó thì áp xe vú chúng ta hoàn toàn có thể điều trị dứt điểm mà nó không ảnh hưởng gì đến cái sức khỏe của chị em phụ nữ, cũng như là nó không ảnh hưởng gì đến cái vấn đề tiết sữa của cái bầu ngực. Đó là chúng ta dùng các cái biện pháp vật lý, hút cái sữa lắng đọng ra. Thì chúng ta dùng cái biện pháp vật lý là có thể là chúng ta dùng tay chúng ta nặn sữa nó ứ đọng ra, hoặc là bây giờ trên thị trường bán rất là nhiều các cái loại máy hút sữa. Chúng ta có thể là dùng cái máy đó để hút cho nó thông các cái tuyến ống, tuyến sữa, thì nó sẽ giải quyết được cái vấn đề tắc nghẽn đó, và cái vấn đề viêm nó sẽ hoàn toàn được giải quyết. Ngoài ra thì chúng ta còn dùng kháng sinh để điều trị ngay từ đầu. Nó cũng giảm thiểu được những cái khả năng mà nó gây ra cái tình trạng áp xe. Và nếu mà nó đã áp xe rồi thì chúng ta phải dùng những cái loại kim như thế này. Bác sĩ sẽ dùng kim dưới cái sự hướng dẫn của siêu âm để người ta chọc hút cái ổ áp xe đó ra, người ta dẫn lưu ra bên ngoài, và người ta tiến hành xúc rửa hàng ngày, cũng như là dùng kháng sinh để xử lý. Và ngoài ra nữa thì chúng ta phải vệ sinh vú trong những cái trường hợp mà đang nuôi con bú. Vệ sinh đúng cách thì nó cũng giảm thiểu được cái tình trạng nhiễm trùng, và do đó nó cũng giảm được cái tình trạng viêm vú, áp xe vú xảy ra. Thì trong cái chương trình riêng tôi sẽ trình bày với các bạn về cái cách cho bé bú làm sao cho đúng cách, rồi làm sao để cho chúng ta
tránh được cái tình trạng ứ đọng sữa thừa lại và nó gây ra cái tình trạng viêm nhiễm cũng như là gây ra cái tình trạng áp xe này. Thì trong cái chương trình này chúng tôi chỉ nói khái quát về cái bệnh viêm vú và áp xe vú thôi. Còn các cái chương trình lần sau chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết về cách cho bé bú như thế nào là đúng. Và khi mà nó đã tắc tia sữa rồi thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách hút sữa ra như thế nào, cũng như là cách mà chúng ta thông tia sữa ra sao. Thì chúng tôi sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong một cái chương trình lần sau. Ngoài ra thì khi mà đã bị áp xe rồi đó thì cái sữa của cái bầu ngực của các mẹ nó cũng không còn được chất lượng nữa, cho nên là chúng ta phải ngừng cho bé bú lại, và bác sĩ sẽ dùng những cái loại thuốc để mà giảm bớt cái tình trạng tiết sữa, để cho nó bớt cái ứ đọng đi, và người ta sẽ điều trị cho nó dứt hoàn toàn cái tình trạng viêm nhiễm. Thì lúc đó sẽ tùy theo cái mức độ tổn thương mà chúng ta có tiếp tục cho bé bú nữa hay không, hay là có khi chúng ta phải ngưng hoàn toàn cái việc mà cho bé bú. Đó là một cái điều rất là đáng tiếc cho những cái bé của chúng ta. Nếu mà chẳng may chúng ta mất sữa hoàn toàn do viêm, do áp xe thì đó là cái sự thiệt thòi rất lớn cho bé. Thì cái biện pháp phòng ngừa cái áp xe vú này như thế nào? Thì các bạn đã biết đó, bệnh áp xe vú chủ yếu xảy ra ở phụ nữ sau sanh và đang trong cái quá trình cho con bú. Để đề phòng cái bệnh lý này thì chị em cần một số các cái lưu ý như sau. Thứ nhất là sau khi mà sinh con thì mẹ thường xuyên phải massage nhẹ nhàng cái bầu ngực của mình để cho sữa nó được thông thoát và có thể cho con bú ngay sau khi sanh. Bên cạnh đó thì bé cũng cần thường xuyên cho bú, và các bà mẹ cũng phải cho bé bú đúng cái tư thế. Thì như tôi nói hồi nãy, tôi sẽ hướng dẫn các bạn các cái phương pháp cho bé bú như thế nào là đúng ở trong những cái video sau. Thứ ba nữa là chúng ta phải vệ sinh cái bầu vú, đặc biệt là cái núm vú cho đúng cách và sạch sẽ, kể cả trước khi cho bé bú và sau khi cho bé bú nữa. Và chúng ta phải nên cho bé bú hết sữa và luân phiên hai bên vú. Bú bên nào thì phải bú triệt để hết sạch sữa bên đó. Rồi nếu mà bú hết một bên mà bé vẫn còn bú nữa thì chúng ta chuyển qua bên ngực bên kia để cho bé bú. Và nếu mà bé bú không hết thì chúng ta phải vắt cho sạch sữa, hoặc là chúng ta dùng máy hút để hút cho sạch, thì nó mới tránh được cái tình trạng mà nó ứ đọng sữa lại, nó gây ra cái tình trạng viêm nhiễm và nó gây tắc nghẽn và nó gây ra áp xe. Và các bạn cũng đừng có, nhất là các cái mẹ bỉm sữa lần đầu nuôi con nhỏ, các bạn đừng có cái quan niệm là để dành sữa cho bé. Không phải các bạn, tại vì cơ chế của tiết sữa của con người đó thì nó dựa vào cái cơ chế feedback, tức là nếu mà ở cái bầu sữa của các bạn nó đã hết rồi thì nó tạo một cái phản xạ lên não bộ, và não bộ nó biết rằng hai cái bầu ngực hết sữa thì cái nhu cầu nó tự nhiên nó sẽ có điều khiển cái cơ chế nó tăng tiết sữa ra, và cứ như vậy thì các bạn luôn luôn có đầy đủ sữa cho bé bú. Còn nếu mà các bạn mà không cho bú, hoặc là các bạn bú không hết, thì nó sẽ xảy ra hai vấn đề. Một là cái sữa dư nó đọng lại ở trong bầu ngực của các bạn, và nó sẽ thành cái sự tắc nghẽn đó, nó sẽ thành áp xe. Cái thứ hai nữa là não bộ nó không hiểu rằng các bạn cần sữa, nó nghĩ rằng cái bầu ngực của còn sữa, cho nên nó không có kích thích các cái tuyến sữa tiết sữa thêm, và cứ như vậy thì dần dần nó sẽ mất cái phản xạ tiết sữa đi các bạn. Điều đó là một cái điều hết sức là nguy hiểm, cho nên là các bạn phải cho bé bú không hết thì chúng ta phải vắt sữa, hoặc là bằng tay hoặc là bằng máy, để cho nó sạch hai cái bầu ngực, và chúng ta uống đủ lượng nước, ăn đủ chất dinh dưỡng thì sữa nó sẽ lại về như thường, và cái nhu cầu của bé nó sẽ được đáp ứng. Nếu mà có một cái hiện tượng tắc tia sữa đó thì là phải can thiệp kịp thời để nó thông ống dẫn tuyến sữa ra các bạn. Ngoài ra thì chúng ta cũng cần phải massage, chườm nóng, hoặc là nếu mà ở bệnh viện chúng tôi thì có những cái đèn chiếu hồng ngoại đó, hoặc là có những cái máy hút sữa. Cái vấn đề quan trọng lưu ý nữa là các bạn phải tránh để cho cái núm vú mình nó bị chảy xước ra.
đặc biệt là nó bị nứt cổ gà đó các bạn. Các bạn mà cho bé bú không đúng cách nó cũng gây ra cái hiện tượng nứt cổ gà và nó làm cho vi trùng xâm nhập vào. Cộng thêm với cái nứt cổ gà thì các bạn rất là khó chịu, rất là đau đớn và các bạn ngại cho bé bú, thì nó lại là một cái điều kiện thuận lợi để cho cái sữa nó ứ đọng lại và nó tắc nghẽn, rồi nó lại xảy ra cái trường hợp mà áp xe như thế này. Ngoài ra thì khi mà các bạn muốn cai sữa cho bé đó, thì cũng không nên cai sữa đột ngột quá, bởi vì các bạn mà cai sữa đột ngột đó, thì cái lượng sữa nó căng lên và nó cũng đọng lại ở đó, nó làm tắc nghẽn, nó có khi nó gây ra hiện tượng viêm nhiễm và gây ra áp xe. Cho nên là chúng ta phải cai sữa cho bé bằng cách là giảm dần cái số lần bú xuống, rồi cái số lượng bú cũng phải, các cái cữ bú cũng phải thưa ra, rồi từ từ mình cai sữa bé thì nó vừa tốt cho bé, nó vừa tốt cho cái bầu ngực của chị em, không có bị cái tình trạng mà cương đau khi mà chúng ta cai sữa đột ngột. Thì nói tóm lại đó là áp xe vú là một cái bệnh lý nguy hiểm, chúng ta cần phải phát hiện sớm, điều trị kịp thời để tránh những cái biến chứng như tôi vừa trình bày ở trên. Do vậy mà khi mà chúng ta thấy những cái dấu hiệu nghi ngờ mà nó tắc tia sữa thì chúng ta cần phải làm những cái việc như là thông tắc tia sữa, cũng như là cần thiết thì chúng ta phải đến gặp bác sĩ để được hướng dẫn, cũng như là khi mà cái giai đoạn nó nặng nề thì bác sĩ sẽ cho chúng ta dùng thuốc để xử lý kịp thời cái tình trạng viêm nhiễm đó, tránh được những cái vấn đề gây áp xe, để lại những cái hậu quả vô cùng tai hại. Thì tôi đã trình bày với quý vị một cách rất là khái quát về cái hiện tượng viêm vú và áp xe vú xảy ra ở phụ nữ mang thai và đang cho con bú. Thì trong cái chương trình lần sau chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn một cách chi tiết để cho các bà mẹ, đặc biệt là các mẹ bỉm sữa lần đầu nuôi con, biết cách cho bú đúng để tránh được những cái tình trạng viêm vú cũng như là áp xe vú xảy ra, ảnh hưởng tới sức khỏe của bà mẹ, cũng như ảnh hưởng tới sự tiết sữa, ảnh hưởng tới sức khỏe của em bé. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị, mong rằng quý vị tiếp tục ủng hộ để chương trình của chúng tôi được ngày càng hoàn thiện hơn. Xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh áp xe tuyến vú ở phụ nữ nuôi con bú. Hy vọng với những kiến thức mà bác sĩ Hải vừa trình bày sẽ giúp cho các mẹ bỉm sữa, đặc biệt là các chị em lần đầu làm mẹ, biết cách chăm sóc và để giúp cho các mẹ bảo vệ được nguồn sữa cho bé của chúng ta và bảo vệ được sức khỏe của người mẹ. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào mỗi Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.